Bài thơ hôm qua các em đã học thuộc hết chưa? Cô có bảo học thuộc hả? Có nói mà, mày chưa thuộc hả? Chưa, mày thuộc rồi hả? Tao cũng chưa thuộc, nhưng mà mày yên tâm đi, cô không có kiểm tra đâu. Cô ơi, hai đứa nó vẫn chưa có thuộc. Tụi nó đang tính làm sao để cô đừng có kiểm tra cô. Mình biết ngay mà, tụi nó chưa thuộc thì tiết này mình có thể ngồi chơi rồi. Vậy tiết này cô cho các em ngồi trong lớp học thuộc bài thơ. Cuối tiết cô sẽ kiểm tra, em nào chưa thuộc thì không được về. Cô ơi, em đã học thuộc hết rồi cô, hay là cô kiểm tra em đi. Tôi không sống yên nổi với em một ngày mà. Vậy các em đem đến cho tổ trưởng giờ lại đi. Dạ. Chết tụi bay với tao rồi. Ê, cô không kiểm tra nữa, để cho tổ trưởng kiểm tra. Tổ trưởng của mình là ai vậy? Vậy tao thà để cô kiểm tra sướng hơn. Hồi đầu năm, con trai thì heo nó giành làm tổ trưởng, còn làm ăn gì được nữa chứ. Có tao ở đây, tụi bay đừng hòng mà qua cửa. Tăng học. Cô ơi, không phải cô nói vẫn chưa có học thuộc thì không được về hả? Chảnh, với lại cô Vinaphone vẫn chưa có thuộc. Tôi chỉ nói chơi thôi mà. Bạn nào vẫn chưa có thuộc thì lần sau học tiếp. Không có được đâu cô. Cô phải phạt hai tụi nó chép lại bài thơ 100 lần. Nếu không lần sau hai tụi nó sẽ lại tái phạm. Được, em là tổ trưởng của hai em ấy, em phải chịu trách nhiệm. Hai em ấy chép phạt 100 lần. Em chép phạt 200 lần. Hả?